Hello, what's up you guys? Steven here with Practical Language Center. Today we will learn how to introduce yourself in Vietnamese language. In the real world, introduction in Vietnamese can be very terrifying. Why? Because we want strangers to like us and we're scared that we are going to do something that makes them hate us or think that we are silly instead. Today I'm going to go over basic Vietnamese phrases you need to meet someone new. You can finally stop being nervous about meeting new people because you will have the best introduction expression ready to use. You will be able to introduce yourself with confidence and move on to full Vietnamese conversations. Doesn't that sound awesome? Let's watch. Anh David, chào anh. Chào anh Nam. Lâu rồi không gặp anh, dạo này anh có khỏe không? Cảm ơn, tôi khỏe. Còn anh? Cảm ơn, tôi bình thường. Xin lỗi, tôi xin giới thiệu với anh, đây là Liên, bạn tôi. Chào cô, tên tôi là David. Rất hân hạnh được gặp cô. Chào anh là người Mỹ phải không? Không phải, tôi là người Anh. Tôi khát quá, chúng ta đi uống cà phê đi. Anh David, chào anh. Chào anh Nam. Lâu rồi không gặp anh, dạo này anh có khỏe không? Cảm ơn, tôi khỏe. Còn anh? Cảm ơn, tôi bình thường. Xin lỗi, tôi xin giới thiệu với anh, đây là Liên, bạn tôi. Chào cô, tên tôi là David. Rất hân hạnh được gặp cô. Chào anh là người Mỹ phải không? Không phải, tôi là người Anh. Tôi khát quá, chúng ta đi uống cà phê đi. Okay, that's all for today's lesson. Next time, we will provide new words and share with you basic grammar in this lesson. Thanks for your watching. Don't forget to subscribe our channel, Practical Language Center. If you know someone who is interested in Vietnamese language, please share this video with them. See you next time. Chào tạm biệt.